Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Kỹ sư Tuấn Hoàng. Ở những cái video trước thì Tuấn Hoàng cũng phân tích những cái gói thầu cho các bạn để các bạn biết được cái cách mà chuẩn bị hồ sơ như thế nào khi quá trình tham dự thầu. Thì video này mình sẽ nêu ra 3 cái lỗi thường gặp khi mà các bạn gửi cái hồ sơ dự thầu. Vậy thì 3 cái lỗi đó là lỗi gì và cái cách khắc phục như thế nào thì chúng ta cùng tìm hiểu nhé. Thứ nhất đó là chúng ta sẽ cùng tìm hiểu đó là lỗi ký số không thành công. Đây, một trong những cái lỗi như thế này, tức là chúng ta sẽ có cái lỗi là chứng thư số có thể đã bị thu hồi hoặc tạm ngừng. Vậy thì đầu tiên các bạn phải kiểm tra lại xem thử cái chữ ký số đã được cài đặt hay chưa. Đã được cài đặt và đã được cắm vào hay chưa. Nếu trường hợp mà nó chưa tiếp xúc thì chúng ta sẽ cắm vào lại. Và hai nữa là chúng ta sẽ cài đặt ở trên cái màng đấu thầu. Đầu tiên thì các bạn kích vào cái logo và chúng ta chọn cái trang cá nhân. Logo mã định danh ở góc phải bên trên của màn hình. Và sau đấy chúng ta chọn là thông tin nhà thầu. Xin lỗi quý anh chị là chúng ta sẽ chọn lại chỗ này. Chúng ta sẽ chọn là cài đặt thông tin tài khoản và chứng thư số ở đây. Chúng ta cài đặt cái này. Chúng ta kích vào đây. Đó, thì ở đây là trường hợp là mình đã đăng ký cái chứng thư số rồi. Thì sẽ có cái thông tin ở trên này. Đó, sẽ có cái thông tin ở trên này. Đó, thì đã đăng ký rồi. Còn nếu trường hợp quý anh chị chưa đăng ký hoặc là cái chữ cái số đó mà trước đây mình đăng ký cái khác, bây giờ đã thay đổi bằng cái chữ ký số khác thì chúng ta phải tiến hành đăng ký lại chứng thư số bằng cái bấm vào cái nút này. Và để mà cài đặt thì chúng ta phải trước hết là phải cài đặt cái phần mềm mà chữ ký số mà các anh chị đang dùng ấy. Chẳng hạn như mình đang dùng FastCA chẳng hạn thì mình phải cài đặt cái FastCA này lên. Đó. Chúng ta phải cài đặt cái đó trước lên. Sau đó chúng ta cắm cái chữ ký số vào và cài đặt ở trên cái trang mua sắm công này. Đấy. Đó, được chưa? Và có một cái vấn đề mà các anh chị thường hay mắc phải đó là chúng ta sẽ luôn luôn quên cái con hạt VNEGP đi. Vậy thì ở dưới này đó, mình luôn luôn bật cái con hạt màu đỏ ở đây. Nếu như mà trường hợp mà quên cái này thì các anh chị phải là cài nó lên và nó đã có ở trên cái màn hình. Đó, con hạt này có tên là VNEGP. Đó. Và để tải cái con hạt này thì chúng ta vào ở đâu ạ? Chúng ta về lại cái trang chủ của mua sắm công đúng không ạ? Chúng ta về lại cái trang chủ này. Chúng ta trang chủ này, xong đến tra cứu này, câu hỏi thường gặp và chúng ta về cái mục hướng dẫn sử dụng ở đây. Chúng ta vào cái mục nhà thầu. Chúng ta vào cái mục nhà thầu, đợi đâu đó cái vài giây nhé, đợi đâu đó vài giây và đây cái phần mềm VNEGP gần đây thì cái bản chất của cái phần mềm này ấy, nó giúp cho chúng ta là gì, là chúng ta sẽ tải được các cái file đính kèm của hồ sơ đấu thầu lên, hoặc là chúng ta tải hồ sơ mời thầu về. Nếu không có nó thì tải thường xuyên bị lỗi. Thì ở đây các bạn bấm kích vào cái hình mũi tên để tải về ở đây và chúng ta cài đặt lên. Thì ở đây là mình đã tải về. Cài đặt thì nó cũng khá đơn giản cho nên mình cũng không hướng dẫn ở đây nữa, đúng không ạ? Đây. Thì khi mà mình tải nó về thì nó như thế này. Mình nói như thế này nhá. Mình mở cái này ra và chúng ta cứ kích đôi cái con Argon EGP này lên. Và chúng ta cứ chọn nét cho tới cái bước cuối cùng là được.
Cái này nó cũng khá đơn giản. Đấy, ở đây chúng ta chọn Z này. Đấy. Và nó sẽ cài đặt cho chúng ta. Đó, và tạo cái đường dẫn ở trên màn hình. Chúng ta cứ chọn Net, chọn Intro. Đấy. Và chúng ta sẽ đợi đâu đó cứ ít giây sau. Đó, automatic, xong rồi chọn Net, xong chọn Finish cuối cùng. Ở đây thì mình đã cài rồi cho nên là mình không hướng dẫn nữa, mình không cài nữa. Đấy, mình đã cài ở đây rồi. Và trường hợp nếu như mà mình tắt nó đi này, mình ví dụ cho các bạn xem luôn nhé, mình tắt nó đi nhé. Mình tắt nó đi thì để xem nó như thế nào nhé. Đây bây giờ mình ví dụ mình sẽ đưa ra một cái file bất kỳ để mình tải về. Nếu như không có cái con hạc thì làm sao nhá. Mình sẽ tìm kiếm một cái gói bất kỳ đi. Những cái video trước thì mình cũng đã hướng dẫn cho các anh chị tạo cái bộ lọc để chúng ta tiết kiệm cái thời gian rồi. Nếu như các anh chị chưa xem thì chúng ta gõ cái từ khóa là tạo bộ lọc, tìm kiếm trên trang đấu thầu kỹ sư Tuấn Hoàng, hoặc là tìm ở trên kênh YouTube của mình ấy. Thì ở đây mình cũng đã có một loạt cái bộ lọc ở đây, đúng không? Mình thường xuyên theo dõi những cái thông tin này thì mình tạo bộ lọc như thế này. Chẳng hạn bây giờ mình chọn Đà Nẵng đi, Đà Nẵng, hoặc là mình chọn Nghệ An đi. Đấy, chẳng hạn như bây giờ mình tìm một cái gói xây lắp chẳng hạn, Nghệ An, hoặc là mình chọn Huế đi. Mình tìm cái gói xây lắp nha. Đây, bây giờ mình tìm cái gói xây lắp. Đây, xây lắp và mua sắm thiết bị này. Đó, các bạn sẽ đợi một chút để nó loạt ra. Nó loạt ra rồi thì chúng ta kích vào hồ sơ mời thầu này. Ở đây thì các bạn có nhiều cách để tải hồ sơ về, có thể chúng ta kích vào từng chương một để chúng ta tải về, và chúng ta phải nhớ kích vào cái file đính kèm này để chúng ta tải. Riêng đối với lĩnh vực xây lắp thì chúng ta sẽ có cái file bản vẽ thiết kế. Thì chúng ta muốn tải được cái file bản vẽ này thì bắt buộc quý anh chị phải đăng nhập vào hệ thống thì mới tải được cái bản vẽ này. Còn những cái file chương 3, mục 3 chương 3 hoặc là chương 5 yêu cầu về kỹ thuật thì chúng ta không cần đăng nhập, chúng ta vẫn tải về được. Vậy thì bây giờ mục 3 này xem thử cái tiêu chí đánh giá về kỹ thuật như thế nào, mình sẽ kích vào đây. Mà lúc mà kích vào đây thì nó sẽ báo lỗi, lỗi tải file không thành công. Đấy, lỗi tải file không thành công. Đấy, cái lỗi tải file không thành công. Và vui lòng kiểm tra kết nối mạng hoặc liên hệ tổng đài 19006126 để được hỗ trợ. Tổng đài thì nó có thu cước 2.000 đồng một phút nha anh chị nhé. Thì nếu như anh chị chưa quen thì chúng ta có thể liên hệ và kết nối, ấn phím 0 để liên hệ với các cái chăm sóc khách hàng ở trong giờ hành chính. Thì ở đây chúng ta sẽ biết ngay được cái bản chất ở đây là chúng ta chưa bật cái con hạc bằng cách là chúng ta kiểm tra ở dưới này, chưa thấy con hạc nó được bật lên. Vậy thì bây giờ mình sẽ xử lý cái lỗi này bằng cách là chúng ta kích đôi vào con hạc ở đây, hoặc là chúng ta kích phải chuột vào con hạc và chúng ta chọn Run as Administrator, tức là nó chạy cùng với hệ thống Windows. Và chúng ta chọn Z và đợi đâu đó cỡ vài giây thì nó sẽ được chạy lên ở dưới này, ở cái tag 3 này. Chúng ta đợi một chút nữa. Đấy, các bạn thấy không, cái con hạc nó đã chạy và nó nằm ở đây rồi. Nó nằm ở đây là ok rồi. Nó nằm ở đó là ok rồi. Vậy thì bây giờ mình kiểm tra lại xem thử tải được chưa nhé. Mình kích vào này. Đấy, kích vào đây mục 3 này. Kích vào mục 3. Đấy, nó đang tải đấy, nó đang tải này. Nó đang tải này. Tải được rồi này. Nó tải được rồi này. Đó, các bạn thấy không? Mục 3 này. Đấy. Đó là cái lỗi. Đó, các bạn để ý cho mình là cái lỗi mà các bạn chưa bật
VN-ERP hoặc là cái VN-ERP nó không tương thích. Vậy thì để kiểm tra xem thử nó có tương thích hay không thì chúng ta phải là gì? Chúng ta kích phải vào cái con hạt này và kiểm tra cái phiên bản. Thì ở đây là nó sẽ công bố là bạn đang sử dụng cái phiên bản VN-ERP Client gần mới nhất. Hoặc là khi nào mà nó thấy là thông báo yêu cầu cập nhật thì chúng ta chọn cập nhật để chúng ta cập nhật lên. Như vậy là chúng ta đã xử lý được cái lỗi đầu tiên, đó là lỗi ký số không thành công. Rồi cái lỗi thứ hai nữa là các bạn luôn luôn chủ quan, cho nên là chúng ta bị muộn cái thời gian nộp. Nguyên nhân đó là chúng ta không để ý, không theo dõi cái thời gian đóng thầu, và một số anh chị em chưa phân biệt được cái thời gian mở thầu đóng thầu. Chúng ta chưa phân biệt được như thế nào gọi là mở thầu và như thế nào là đóng thầu. Đóng thầu, các anh chị ghi đóng thầu tức là sau cái thời gian này, sau cái thời điểm này thì không thể nộp được cái hồ sơ nữa. Không nộp được hồ sơ dự thầu. Còn cái thời điểm mà gọi là mở thầu là gì? Mặc dù đóng thầu rồi nhưng mà chưa mở thầu là do đơn vị mời thầu họ chưa tiến hành mở thầu. Tức là chúng ta khui cái gói thầu đó ra, xem thử có bao nhiêu nhà thầu tham dự, cái giá gói thầu đó bao nhiêu, có bao nhiêu nhà thầu tham dự, giá dự thầu của từng đơn vị bao nhiêu. Đấy, thì gọi là cái thời điểm mà mở thầu này nó sẽ nằm sau cái thời điểm đóng thầu. Còn khi mà phát hành thông tin lên đây thì gọi là phát hành hồ sơ mời thầu. Thế cả anh chị để ý đó là cái gói thầu nào nó cũng có một cái thời điểm đóng thầu nó ghi bên phải ở đây. Thì đối với gói thầu này thì nó đóng thầu vào lúc 8 giờ ngày 9 tháng 10 2024, và chúng ta sẽ có một cái đồng hồ đếm ngược ở dưới này. Chúng ta còn lại 8 ngày. Chúng ta còn lại 8 ngày 11 giờ 35 phút ở đây. Đấy, chúng ta còn lại chừng này. Vậy thì bây giờ mình phải xác định được là ngày 9 8 giờ sáng thì mình phải xác định là nộp vào thời điểm là ngày 8 tháng 10. Bởi vì sao? Bởi vì là các bạn không nộp ngày 8 thì chúng ta qua ngày 9 8 giờ sáng thì chỉ có cách là các bạn dậy từ lúc 4 5 giờ sáng để các bạn nộp. Để làm gì? Phòng khi là mất điện này, phòng khi là trục trặc sự cố internet này, phòng khi file nén nó bị lỗi không gửi đi được này, thì chúng ta có không đủ thời gian để chúng ta xử lý. Đó, cho nên là cái vấn đề những cái lỗi trục trặc này thì chúng ta phải luôn luôn kiểm tra những cái tình trạng đấy trước khi nộp hồ sơ. Đúng không ạ? Nó rất là hay. Đấy. Rồi gì nữa? Rồi là chúng ta là lỗi tải tệp đính kèm không thành công. Thì cái tệp đính kèm không thành công này á, thì các bạn luôn luôn để về những cái dạng tệp đó là PDF, hoặc là file đọc, file Excel, và nếu như mà nó lớn quá thì chúng ta phải nén lại, hoặc là nhiều file thì chúng ta để vào một cái folder và chúng ta nén tệp lại thành file ra. File ra thì những cái file này là những cái file thông dụng để cho bên mời thầu họ có thể chấm thầu được, họ có thể đọc được. Nó không phải là những cái file đặc biệt. Tức là nó là những cái file thông dụng của chuyên ngành. Và định dạng thì thông thường là nó không quá 300 MB. Nếu trường hợp mà quá 300 MB thì các anh chị em sẽ có những cái thủ thuật khác, là chúng ta sẽ là chia nhỏ folder ra, nhỏ hơn 300 MB và đính kèm thành nhiều mục. Đấy. Ok, và như vậy là mình đã truyền đạt được 3 cái lỗi mà các bạn thường gặp khi mà các bạn gửi hồ sơ dự thầu. Và ở đây là trang web của bên mình kstuanhoang.com. Ở trên này thì chúng ta sẽ biết được có những cái khóa học mà mình đã đóng gói ở trên này rồi. Hay là những cái phần blog thì mình cũng có những cái chuyên đề, mình có bài viết hướng dẫn các anh chị ở đây.
Đối với cái khóa học thực hành đấu thầu cơ bản dành cho người mới bắt đầu mà các anh chị không có cái thời gian thì chúng ta có thể học qua cái website này. Chẳng hạn ở đây là có 22 bài học, 22 bài học về thực hành. Chúng ta chủ yếu là học thực hành thôi, còn lý thuyết thì mình sẽ gửi tài liệu cho các anh chị, hoặc là mình sẽ có những cái buổi Zoom, chẳng hạn như những cái buổi hướng dẫn cài đặt, hướng dẫn tạo tài khoản, hướng dẫn đăng ký chứng thư số, rồi hướng dẫn tạo nghiệp vụ, tài khoản nghiệp vụ, hướng dẫn là đăng nhập hệ thống đấu thầu theo thông tư 01, bữa nay là thông tư 06 nhé, và quản lý thông tin tài khoản vân vân. Đó, chúng ta có 22 bài học ở đây. Hay là ở trong này thì các anh chị là nghiệp vụ bên mời thầu, chúng ta có thể tải về cái thông tư 07 để chúng ta tải về cái mẫu báo cáo đánh giá, mẫu hồ sơ yêu cầu, mẫu thẩm định, báo cáo cái công tác đấu thầu, chúng ta tải về ở đây, hoặc những cái bài viết khác. Đấu thầu qua mạng thuận tiện và dễ tiếp cận cho doanh nghiệp vừa và nhỏ, hay là chuẩn bị hồ sơ, đây cái chủ đề hôm trước đây. Đó, ok ạ. Và ở trên YouTube thì các bạn có thể gõ từ khóa là kỹ sư Tuấn Hoàng, hoặc là Tuấn Hoàng đấu thầu, hoặc là thầy Tuấn đấu thầu, thì sẽ xuất hiện cái kênh của mình ở đây. Các bạn kích vào và chúng ta sẽ ấn vào cái nút đăng ký kênh để không bị bỏ lỡ những cái video mới nhất. Thì khi mà đăng ký kênh chúng ta bỏ ra 3 giây và chúng ta không mất gì hết, thì các bạn sẽ là người đầu tiên được theo dõi những cái video mới. Đó. Và chúng ta sẽ cập nhật kiến thức free ở trên những cái kênh này, bởi vì mình đã có những cái video hướng dẫn cụ thể ở trên này. Đó, và nếu như các anh chị cần tham gia khóa học thì liên hệ với số hotline của mình là 0913 585 716, hoặc là các anh chị có nhu cầu mua chữ ký số thì chúng ta kết nối với mình nhé, gọi điện thoại cho mình. Đấy. Xin nhắc lại là 0913 585 716 ạ. Rồi, xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong những video sau. Xin chào.